Thanh Long xin quay cái video lễ cho quà cho sư, cũng gọi là lễ khắc thực ở Lào. Những điều chúng ta nên biết và nên học hỏi. Thầy ơi, cho con quay. Xin thông báo bà con, thông báo chương trình làm lễ tất bạt. Nó mời tất cả bà con chúng ta ngồi vào cái chiếu rồi chúng ta dâng quà cho sư. Sau đó để sư là làm mấy cái lễ cho bà con tất bạt. Nghi lễ khắc thực của đất nước Lào đã thu hút rất nhiều du khách. Tuy nhiên, dự lễ dâng quà cho sư cho đúng là điều không phải du khách nào cũng hiểu rõ. Lễ khắc thực mang những nét văn hóa độc đáo dựa trên tinh thần Phật giáo của đất nước Triệu Vôi. Hàng ngày khi trời còn mờ sáng, với đôi chân trần, các nhà sư xếp thành hàng dài, lặng lẽ tỏa đi dọc các con đường nhận đồ ăn khất thực từ những người dân xếp hàng quỳ dân một cách thành kính, và sau đó cầu nguyện ban phước lành cho dân lành. Thức ăn cúng dường được chia cho người nghèo dùng trong bữa ăn duy nhất trong ngày của các nhà sư và một phần các loài vật nuôi trong chùa. Truyền thống này giúp người tu hành vừa độ nhập, vừa bỏ lòng sân si ngã mạn và gián tiếp tạo công đức cho những người cúng dường vật phẩm. Lễ khất thực từ lâu đã thu hút đông đảo du khách du lịch đến Lào, đặc biệt là ghé thăm cổ đô Lăng Ti Ân, Thanh Bình và Cổ Kính, thành phố của những du khách được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới. Du khách thường không bỏ lỡ cơ hội tham dự lễ này. Tuy nhiên, một số du khách tăng lên mỗi mùa cao điểm, đồng nghĩa là việc có thêm những vị khách bỏ những đồ ăn ngồi ý muốn của các nhà sư. Do thiếu hiểu biết mà họ vô tình phá hỏng bầu không khí trang trọng linh thiêng của lễ khất thực. Bởi thế nhiều chiến dịch kêu gọi du khách tôn trọng lễ khất thực và được triển khai. Chính quyền Lào thậm chí đã ban hành bộ quy tắc ứng xử bằng hình ảnh nhằm vận động du khách có trách nhiệm tại đất nước mình. Tuy nhiên, cho đến nay tình hình chưa được cải thiện nhiều. Để tránh bị làm phiền, nhiều người dân địa phương chọn các con đường và các ngõ xóm nhỏ cho nghi thức dâng lễ, dâng quà cho sư. Trong khi đó, các nhà sư không có nhiều lựa chọn. Họ chấp nhận cảnh bị vô số máy ảnh và điện thoại chĩa vào mình mỗi sáng trên con đường khất thực quen thuộc này. Bởi vậy, trước khi lên kế hoạch cho chuyến du lịch tại đất nước Lào, Triệu Vôi đã ấy có ý nghĩa dậy sớm để dự lễ dâng quà cho sư. Du khách nên nắm rõ những điều sau đây. Dâng quà cho sư là nghi lễ tôn trọng linh thiêng, không phải hình thức biểu diễn phục vụ cho du khách. Du khách còn ăn mặc trang phục kín đáo lịch sự dù là nam hay nữ. Tuyệt đối giữ im lặng, không nói to và chỉ trỏ phá vỡ bầu không khí tôn nghiêm. Nếu muốn chụp ảnh, hãy tắt âm thanh. Tuyệt đối không dùng đèn flash chĩa thẳng ống kính vào mặt các nhà sư. Không tiếp cận quá gần, đụng chạm cơ thể hoặc bám theo sát đoàn hành khất. Nếu quyết định tham gia, hãy chắc chắn rằng điều này có ý nghĩa nhất định bạn về mặt tinh thần. Nếu chỉ tham gia để trải nghiệm cho vui, cho biết, tốt nhất. Hơn hết, du khách nên đứng từ xa chiêm ngưỡng. Phụ nữ phải cởi giày dép, quỳ gối hoặc ngồi trên ghế thấp. Đàn ông có thể đứng, tuy nhiên cần phải thành kính và rửa tay sạch trước khi dâng đồ ăn, tránh nhìn thẳng vào mặt nhà sư.
không dâng lễ vật sống, đồ chiên xào và tiền, không mua thức ăn bày bán sẵn trên hè phố, chuyên bán cho khách du lịch. Chúng thường có giá trị cao và chất lượng kém. Nếu có thể, nhờ khách sạn, nhà nghỉ nơi bạn lưu trú giúp chuẩn bị, hay ra chợ địa phương sớm mua cơm hoặc loại xôi nấu từ cao cai nôi, loại gạo nếp tốt tại Lào. Xôi, trái cây, các loại bánh, nước lọc hoặc thức ăn nấu chín nên đựng trong giỏ hoặc bát sành, không đựng trong túi ni lông. Của cho không bằng cách cho. Các nhà sư sẵn sàng nhận đồ dù đó là một giỏ xôi nóng hổi đầy ắp, hay chỉ đơn thuần là một quả chuối nhỏ. Đi du lịch là cách làm giàu vốn hiểu biết và trải nghiệm, nhưng chính bạn cũng chẳng là người đại diện cho văn hóa của đất nước mình ra thế giới. Vì thế, dù tham dự nghi lễ dâng quà cho sư trên đất nước Lào hay bất cứ lễ hội nào khác trên thế giới, việc tìm hiểu văn hóa địa phương luôn luôn là điều cần thiết. Hãy nhớ, chỉ bằng những hiểu biết và hành động cư xử nhỏ của một lữ khách có trách nhiệm, bạn đã góp phần tạo nên môi trường lịch sự có trách nhiệm trên toàn cầu. Vâng, xin kính thưa các bạn, nhân dịp chuyến làm lễ dâng quà cho sư, lễ tế nước và lễ Tết cổ truyền người đồng bào dân tộc Lào tại du lịch Buôn Đôn đã tổ chức rất long trọng, Thanh Long Vlog cũng xin review cái video này. Xin tất cả hãy yêu mến đăng ký ủng hộ cho Thanh Long Vlog có nhiều dữ liệu hay để phục vụ các nghi lễ tập tục văn hóa vùng miền của dân tộc trên đất nước Việt Nam nói chung và nhìn ra thế giới nói riêng. Vâng, Thanh Long Vlog xin chân thành cảm ơn tất cả các bạn. Hello, cái chương trình lễ dâng quà cho sư đã kết thúc. Sau đây trước sân khấu và sau đây xin trân trọng kính mời ban tổ chức chúng ta lo lại phần cho anh em làm công tác tổ chức để chúng ta phụ trách cái công tác MC ạ. Nhằm sạc cái vườn. Xin thông báo bà con đến nha. Bây giờ chúng ta đến lượt là cái công tác tổ chức, sau đó chúng ta mới tiến hành làm công tác là sửa pháp quán là sau nhá. Đề nghị bà con chúng ta lưu ý, tôi đã có danh sách mời 50 trẻ em hoặc là 60 trẻ em, đặc biệt ưu tiên là 50 trẻ em chúng tôi ngồi thực ở trên cái chiếu của do ban tổ chức chúng tôi đã chuẩn bị, mặc sắc phục dân tộc Lào, chúng ta ngồi theo cái vị trí. Đề nghị các chị chúng ta chuẩn bị nhá. Công tác tổ chức lễ khai mạc nha. Ai ơi, cho đừng sạt cái này nè, đừng sạt cái này, đừng ngắm ngầm này, cho nó mới cho năng cho nó sạt, ai mới cho năng trên xếp hàng làm ngầm. Dù tao nào đi năng nó được tao nào này cho nó hay một anh nhàเขาdù được thân nàyเขาtặng quà đấy, tặng quà bên năng lấp này, bên năng thiêng cả cái này lông lông, đâu sạt thân thì bên năng rồi. Mà năng mẹ chào đây thì nó bà mẹ bà nương họ ướn nó sao theo họ năng tập sư đó, năng tập theo cái gì, năng tay phun họ đi là họ cứ năm lắng gần đấy, năng cái oai nào mà đấy đất oai mà nên đấy. Bây giờ xin phép sư chúng ta là từ từ làm cái con đúng. Bây giờ chúng ta giao cho ban tổ chức để họ làm công tác hành chính thức, đó là họ làm xong tặng quà theo quà xong hết rồi lúc đó là ban tổ chức đấy là họ mới giao cho mình làm cho ban điều hành lễ hội, là ban điều hành lễ thì chúng ta thực hiện công tác 21 thì xin phép được bắt đầu.
Lời đầu tiên xin kính chào quý vị đại biểu, đồng bào, đồng chí và các bạn đã về dự lễ hội Bun Pimay Lào năm 2021. Buôn Đôn của chúng ta có 36 hộ gia đình với 200 khẩu là người Việt gốc Lào, tập trung chủ yếu ở xã Cờ Đông Na. Tổ chức Tết Bun Pimay là thể hiện sự tôn trọng phong tục, tập quán của nhân dân các bộ tộc Lào, góp phần bảo tồn và phát huy bản sắc văn hóa của các bộ tộc Lào, làm phong phú thêm kho tàng văn hóa dân gian của đại gia đình các dân tộc Việt Nam. Tổ chức Tết Bun Pimay để người Việt gốc Lào ở Buôn Đôn tự hào hơn về nguồn cội, càng ra sức phấn đấu xây dựng cuộc sống mới tươi đẹp hơn trên quê hương Việt Nam thân yêu, thiết thực vun đắp tình đoàn kết hữu nghị đặc biệt Việt Nam Lào, Lào Việt Nam vốn đã gắn bó keo sơn, càng thêm keo sơn gắn bó. Du lịch cầu treo Buôn Đôn và Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã Cờ Rông Na, Hội hữu nghị Việt Nam Lào tỉnh Đắk Lắk long trọng tổ chức lễ hội Tết cổ truyền Bun Pimay Lào 2564 năm 2021 cùng với cộng đồng người Việt gốc Lào vui mừng đón Tết Bun Pimay tại đảo Eno, khu du lịch cầu treo, huyện Buôn Đôn. Kính thưa quý vị, thưa đồng bào, đồng chí và các bạn, Bun Pimay, Bun hút nậm, hội té nước là hội mừng năm mới Tết cổ truyền của các bộ tộc Lào. Theo truyền thống, Tết Lào diễn ra trong suốt tháng 5 của Phật lịch. Hiện nay, Tết Lào được tổ chức từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 4 dương lịch hàng năm. Đây là Tết theo Phật lịch bởi vì ở Lào, từ lâu đạo Phật đã trở thành quốc đạo. Bun Pimay hay còn gọi là Bun hút nậm, lễ hội té nước, là lễ hội lớn nhất trong năm. Người dân té nước để cầu may, cầu sự bình yên, hạnh phúc cho cả năm. Huyện Buôn Đôn của chúng ta có 36, không chỉ biết đến Buôn Đôn, quê hương của nghề săn bắt và thuần dưỡng voi rừng, mà còn biết đến Buôn Đôn, một vùng văn hóa giao thoa giữa những làn điệu lâm vông dịu dàng. Xin trân trọng giới thiệu và nhiệt liệt chào mừng sự có mặt của ông Lê Văn Nghĩa, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra tỉnh, Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Lào tỉnh Đắk Lắk, trưởng ban tổ chức lễ hội cùng các vị trong thường trực Ban chấp hành tỉnh hội cùng cán bộ các huyện thành hội đã đến dự cùng với chúng ta hôm nay. Xin trân trọng giới thiệu và nhiệt liệt chào mừng ông Hoàng Chuyên, Ủy viên Trung ương Hội, nguyên Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Lào tỉnh Đắk Lắk. Xin trân trọng giới thiệu và nhiệt liệt chào mừng các vị lãnh đạo đại diện Ban dân tộc tỉnh, Hội Liên hiệp các tổ chức hữu nghị tỉnh, Sở Ngoại vụ, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch, Hội liên lạc với người Việt Nam ở nước ngoài, Trung tâm thông tin xúc tiến du lịch tỉnh, chi nhánh du lịch và khách sạn Biệt Điện, Trung tâm du lịch cầu treo Buôn Đôn. Xin trân trọng giới thiệu và nhiệt liệt chào mừng Đại tá Đỗ Quang Thấm, Phó Chính ủy, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh. Trân trọng giới thiệu ông Bùi Ngọc Tân, Giám đốc Trung tâm hỗ trợ sinh viên Trường Đại học Tây Nguyên cùng 14 sinh viên người Lào cũng về dự với lễ hội chúng ta hôm nay. Xin được nhiệt liệt chào mừng và trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Ngọc Phan, Hiệu trưởng Trường Phổ thông Dân tộc Nội trú Tây Nguyên cùng 15 học sinh người Lào về dự lễ của chúng ta. Về phía lãnh đạo huyện Buôn Đôn, chúng tôi xin được nhiệt liệt chào mừng và trân trọng giới thiệu ông Gia Toan E Nhôn, tỉnh ủy viên, bí thư huyện ủy cùng các vị trong thường trực các ban xây dựng đảng và văn phòng huyện ủy huyện Buôn Đôn cũng về dự với chúng ta hôm nay. Xin được nhiệt liệt chào mừng và trân trọng giới thiệu bà Hờ Penny, Phó Bí thư Thường trực huyện ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện cùng các vị trong thường trực Hội đồng Nhân dân huyện. Nhiệt liệt chào mừng và trân trọng giới thiệu ông Isaac Cờ Sơ, Ủy viên Ban Thường vụ huyện ủy, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Buôn Đôn cùng các vị lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Buôn Đôn cũng về tham dự với Tết của chúng ta hôm nay. Xin được nhiệt liệt chào mừng và trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Tuấn Cường, Ủy viên Ban Thường vụ huyện ủy, Trưởng Ban Dân vận huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện, Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Lào huyện Buôn Đôn, Phó trưởng ban tổ chức lễ hội và các vị trong thường trực huyện hội Buôn Đôn. Ban tổ chức chúng tôi nhiệt liệt chào mừng và trân trọng giới thiệu các vị là lãnh đạo các tổ chức đoàn thể, các phòng ban ngành, các lực lượng vũ trang trong huyện đã nhiệt liệt đến dự lễ hội với chúng ta ngày hôm nay. Xin được trân trọng giới thiệu ông Sao Ime, huyện ủy viên, bí thư đảng ủy và các vị trong thường trực đảng ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các ban ngành đoàn thể và đông đảo bà con xã Cờ Đông Na đã về dự lễ hội Bun Pimay hôm nay. Xin nhiệt liệt chào mừng và trân trọng giới thiệu các vị lãnh đạo đại diện cho Đảng ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc và các ban ngành đoàn thể của các xã trong huyện Buôn Đôn và đặc biệt là bà con người Việt gốc Lào đã về tham dự lễ hội Bun Pimay của chúng ta hôm nay. Chúng tôi xin được nhiệt liệt chào mừng và trân trọng giới thiệu về dự chứng minh lễ hội Bun Pimay Lào 2564 năm 2021 của chúng ta hôm nay có Thượng tọa Thích Hải Định, Chủ
trụ trì chùa Hoa Lâm, thành phố Buôn Ma Thuột cùng 6 sư thầy và các Phật tử về chủ trì và hành lễ Bun Pimay hôm nay. Ban tổ chức nhiệt liệt hoan nghênh và trân trọng giới thiệu các phóng viên báo đài phát thanh truyền hình địa phương đã tới dự cổ vũ đưa tin về lễ hội Bun Pimay Lào năm 2021. Tiếp theo chương trình xin được trân trọng giới thiệu và kính mời ông Isitat Cà Sơ, Ủy viên Ban Thường vụ huyện ủy, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện, Phó ban tổ chức lễ hội lên khai mạc lễ hội. Xin được trân trọng kính mời. Vâng, thưa các bạn, tiếp tục chương trình lễ hội tại cầu treo Buôn Đôn, Buôn Du Lịch Đắk Lắk. Kính thưa đồng chí Lê Xuân Nghĩa, Ủy viên Ban Thường vụ, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Lào của tỉnh Đắk Lắk, cùng các đồng chí trong Hội hữu nghị Việt Nam tỉnh Đắk Lắk. Kính thưa đồng chí Thái Hồng Hà, tỉnh ủy viên, Giám đốc Sở Văn hóa, Thông tin và Du lịch tỉnh Đắk Lắk. Kính thưa đồng chí Điểu Mưu, vụ phó vụ địa phương 2. Kính thưa bà Đồng Khởi Dông, trưởng ban dân tộc của tỉnh Đắk Lắk cùng các đồng chí đại diện cho lãnh đạo Sở Ngoại vụ, các ngành sở của tỉnh. Kính thưa đồng chí Gia Toan, tỉnh ủy viên, bí thư huyện ủy huyện Buôn Đôn cùng các đồng chí trong thường trực huyện ủy, các đồng chí đại diện cho lãnh đạo các đảng ban của huyện. Kính thưa các Vâng, Thành Long xin tiếp tục trình bày bài thơ hay của bác. Mãi yêu em, mãi một nhà có nhau, thương nhau mấy núi cũng trèo, mấy sông cũng lội, mấy đèo cũng qua. Việt Lào hai nước chúng ta, tình sâu hơn nước Hồng Hà Cửu Long. Như sông kia chẳng vơi dòng, như thơ bác mãi tạc lòng cháu con. Cùng chia hạt muối nắm cơm, cùng chung cánh võng Trường Sơn đại ngàn. Gánh cùng muôn nỗi gian nan, vui cùng mỗi khúc khải hòn reo ca. Máu mồ hôi đã quyện hòa, mãi anh em, mãi một nhà có nhau. Vâng, đây cũng là bài thơ nổi tiếng của bác đã viết tình hữu nghị hai nước Việt Lào. Vâng, Thành Long xin trình bày tiếp bài Điệu Lâm Vong, thắm tình Lào Việt của bác Hồ Chí Minh. Em gái Lào múa điệu Lâm Vong, bàn tay xòe 5 ngón như bông hoa, chăm ba đỏ thắm, thắp tin yêu bằng ngọn lửa hồng. Em cười tôi múa điệu Lâm Vong, nắm mở bàn tay nói lời đính ước. Thắm tình hai đất nước, hai mái nhà, một nóc Trường Sơn. Đã từng bên nhau những ấm lạnh vui buồn, chia sẻ từng bát cơm manh áo, kề vai nhau chung chiến hào chiến đấu vì độc lập, tự do, chia cả máu của mình. Và hôm nay chan chứa nghĩa tình, tay trong tay ta xây điệu múa, trái tim lại thêm lần thắp lửa, thủy cung hai dân tộc Việt Lào. Giữa Lâm Phong em đẹp làm sao, thắm đỏ chăm ba ta đi vào ngày hội. Sợi chỉ cổ tay thay lời muốn nói, rằng yêu nhau mấy núi cũng trèo. Thơ của bác Hồ Chí Minh. Toàn Thanh Long xin mượn bài thơ Nguyễn Xuân Hải, đêm hội Lâm Vong, tặng con Sa Vãn và các bạn và các em. Em đừng rót mời ta uống nữa, nhịp Lâm Vong say lả đêm rồi. Bước chân nhún, bàn tay xòe quyến rũ, nét hoa văn như huyền thoại đất này. Không thể khác có gì như mộng mị, ta hát lên những sâu thẳm tim mình. Từng thớ thịt
cũng đòi xây ánh lửa, em chập chờn bốc cháy ở quanh ta. Ta như thấy tiếng gió đều phu hay, thổi qua thung lũng, phá lá cây rừng. Lòng trong trẻo, trong nhiều ham muốn lạ, buộc chỉ vào núi cho mây, tay buộc chỉ cho rừng. Em uống lượng ly tràn nghiêng điệu nhảy, ta hú em như có triệu vối về. Đêm nay đắm vỡ òa trên ngọc trẻ, em ơi khao khát cháy khôn cùng. Chưa tan hội mà lòng dúng dẫn, bước chân em như đón thế sao đành. Thì uống nữa cái tràn ly rượu khác, cho mai kia em quên lối ta về. Viên Trân năm 1995. Vâng, xin thưa các bạn, thưa các tác giả, mình cũng nhân chuyến review của cái ngày lễ hội Tết của người dân tộc Lào, hai nước Việt Lào anh em. Thanh Long cũng có đi sưu tầm một hai cái dữ liệu, một hai bài thơ. Nhưng mà nếu có gì sai sót, xin tất cả các tác giả và các những xin bỏ lỗi cho Thanh Long Vlog, cũng vì tất cả cộng đồng, tất cả chúng ta, tất cả hai nước và tất cả công việc thì xin thứ lỗi những gì nếu Thanh Long có lầm lỡ. Nếu các bạn có yêu quý kênh YouTuber Thanh Long Vlog, xin hãy ủng hộ giúp đỡ và có một cái đăng ký để Thanh Long có động lực làm những dữ liệu mà chúng ta cũng từng ôm ao ước và ôm ấp lịch sử văn hóa tập tục vùng miền và cảnh du lịch, để chúng ta có dịp chiêm ngưỡng những cảnh đẹp của quê hương, cảnh đẹp của tất cả các nước bạn chung quanh. Xin Thanh Long Vlog xin chân thành cảm ơn. Chúc tất cả các bạn và các thi sĩ, các tác giả, Thanh Long có mượn gì đó, nếu có vấp phải gì đó xin thân chào và xin bỏ lỗi cho Thanh Long. Nếu có gì sai sót thì xin bình luận ở dưới để Thanh Long có cái hay hơn để học hỏi, và Thanh Long cũng xin né những cái mà lỡ nó có vi phạm bản quyền thì xin tất cả các thi sĩ hãy bỏ lỗi. Và cuối cùng Thanh Long Vlog cũng xin thân chào tất cả các bạn cộng đồng YouTube yêu mến, để chúng ta cùng nhau ra sân để làm những cái video hay, những cái sáng tạo hay, những cái clip hay để chúng ta cùng học hỏi, chúng ta cùng bước đến cái cánh cửa YouTuber để phục vụ cho tất cả các bà con. Vâng, Thanh Long Vlog một lần nữa xin thân chào các bạn, chúc tất cả các bạn sức khỏe, hạnh phúc và gặp nhiều may mắn trong cuộc sống. Thanh Long Vlog xin thân chào và xin cảm ơn. Về dự lễ hội mừng năm mới Buôn Pi May Lào năm 2021 hôm nay, xin được nhiệt liệt chào mừng